Bây giờ không, ngồi uống này cũng vui thôi, nhưng mà mình chơi. Chắc người ta nó biết bài này quá. Bài gì vậy Thảo? Đêm đã vui trở lại, đôi khi. Nhưng mà để đó mà nó lại lọt luôn nha, nha Thanh. Dài vô cái này. Ở đây nó phải có một cái có điểm tựa kéo vô trong nè Thanh. Không, không phải. Tại vì nó ba chân. Thì nó có ba chân. Rồi kiên ba chân đâu các bạn, hai chân nhưng mà phải có điểm tựa. Phải rồi, có. Mà cái này sao? Cái vừa nói thẳng là có một, nếu có điểm tựa tôi có thể bảy cải trái đất được mà không ngờ chi. Hãy này cho không có tôi điểm một tựa. Điểm tựa. Cái này đưa. Chứ đừng có nói câu thà như thế, thà dần như thế nha. Có đưa lên TV không vậy? À, mới tà thảo. Đưa lên TV. Chuyện tôi không cần biết. Một con đường tìm một lối đi, ngày qua ngày đời như vẫn lạc lời niềm tin sống không ngày mai, sống không quên ngày càng ngày, cứ vui cho tròn niềm nay. Cuốn cuối nào mọi người vươn đi, một mình tôi về đơn nhiều ướn mê, tình yêu sẽ đến trong ánh nắng mai, xóa tan màn đêm mù tối, cho tôi biết rồi tâm hồn thành một người mới. Và con yêu trở lại và những anh đã quên mình, cứ quên mẹ nó rồi bỏ hết khúc rồi không nổi. Còn sao à, con gái tiếp được luôn. Và con tim đã vui trở lại, tình yêu đến cho tôi ngày mai, tình yêu chiếu ánh sáng vào đời, tôi hy vọng được ơn cuối rồi. Và con tim đã vui trở lại nhé, và niềm tin đã quên mọi người, chọn tâm hồn người yêu mãi, xin người mang thôi. Dẫu như tôi phải đi qua vườn sâu thôi, tôi sẽ không sợ ai gì, vì người ở bên tôi mãi mãi. Trở lại dễ dàng. Tình yêu đến cho tôi ngày mai, tình yêu chiếu ánh sáng vào đời, tôi hy vọng được ơn cứu rỗi. Và con đám vui trở lại, và niềm tin đã dâng về người, cho tâm hồn vì yêu mãi, riêng người mãi. Câu nào câu nào thôi rồi xét vô, câu nào một thì không. Nói anh này đây phụ quả chứ nó đâu. Chơi. Bữa này quay phim có thu âm không? Có chứ. Tôi yêu đi vô dưới hàng cây, đâu vui với bạn bè và ly rượu ngon. Tôi yêu trong nhà nhiều cây lá, tôi yêu những người già, tôi yêu rằng một cuộc chiến thấy cùng vui với bạn bè và
nỗi thành thời và yêu ngày đời. Bước thường canh cà và điêu thương ấy ác đóng thầm mì và tôi cũng yêu em và tôi cũng yêu em và tôi em chưa chan nó lại luôn quẹt yêu em nồng nàn yêu em chưa chan và tôi cũng yêu em I love you to white bitch và tôi cũng yêu em cái này là yêu em nồng nàn yêu em xuân vàng yêu em chứa chàng I love you I miss you em trong mặt nóng nàng mà tôi chưa chứa chàng yêu một chút chuyện hay câu nói với thằng thằng hoài lâu ngày yêu em trong một đời chưa lá yêu em rất nồng nàn vui vẻ trong I love you to quanh em và tôi cũng yêu em I love you to một sự chiều và tôi yêu em nồng nàn yêu em chứa chan hay là chưa quen I love you chưa quen chẳng yêah, yêu em mãi mãi luôn á ok không à đối xử chưa quen không lẽ tôi yêu em bao nhiêu ngày à lúc đi tôi đề gán nó khác không à lúc vô sự yêu em trong ngày hôm nay á I love you chưa quen cần si ha ở lớp xuống mấy người chung bò rớ quá tao yêu em ngày á tùm tao lo nó quá tôi vẫn biết yêu em là tuyệt vọng mà vì sao tôi cứ mãi yêu em á Dũng ơi ăn nước lớn rồi nó ghê là biển dời lắm mày kêu coi chú Tư mày coi nó thấy nó kéo lên trên biển dời cái bọn phú lần sau nó càng kéo tới là chạy về đi nhận ai đi về tao đang câu ở đây mà anh cứ chài riết mấy cá nó bỏ chạy hết mà câu không được luôn ra lên đi ông nội bà chơi quản chị tôi cái đó là bà chị kìa trời anh trời còn bao cá hả cá thì còn bao chơi quản chị tôi nha tôi chọc biển nha chứ không phải là của chồng đài nha nhà tôi bên bến sông có chiếc cầu nhỏ cắm cầu hòn cầu giữa nón trồng lá chầu cầu thì tôi trong dễ thương mang sao chờ cầu hồng nha thì tôi chưa lấy chồng ghen quá chưa có chồng đời con gái lương nông có bao người tạm hồng theo cá lương khoe chồng con gái yêu lấy chồng đi chỉ thương mấy đứa em về mẹ già buồn đau ấy à chỉ chưa muốn lấy chồng lúc đó là buồn nó đang buồn có mít tờ thanh đây nữa không nói chị rồi mẹ tôi vẫn xa chúng tôi không còn ở đây chỉ lại nó khấn em chuyện chồng con thầy chia tay bên sông thầy chỉ buồn mà thương ngói am chỉ vẫn chưa lấy chồng
đi sáng trong như cầu Sài Gòn đang xây mới nè. Có một thằng đàn ông qua, họ về xây chiến cầu Sài Gòn hai. Gặp chị tôi dễ thương, ơi xin lời cầu hôn nói à. Chị cũng muốn lấy chồng bà con và bốn mươi mấy tuổi rồi mà. Anh Dũng chịu không? Cầu xây xong đã lâu chưa thấy người đưa đầu. Để chị tôi không trông mắt lệ nhò. Hàng cầu con trái cương đây là châu buồn rơi mèo. Một người chưa có chồng. Cuối cùng là biết bóc mộ gặp thấy đâu đâu. Ai mà không ai biết.